will the Sangha great virtues out of compassion for the sake of sister family and all living beings. Please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cùng thính đại đức tận tình, vì thứ pháp hội hợp nhất thiết chúng sanh, tình kiến diệu vào luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát từ đi khổ đắc lạc, tốc chứng vô sanh. Homage to the Blessed Noble and Perfectly Enlightened One. Nam mô Sa Đần Thù Chư Chế Đô Ye A La Hư Đi San Nhạo San Phụ Tô Chế. Nam mô Đại Phật Tha Tô Già Đa Già Ra Ha Đề Tam Miệu Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the best one's true and actual meaning. Wu sheng sheng she wei yao fa bai jie wan jie nan zao yu wo jian jie wen de shou zhi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Sanghas, and all good known advisors, Amitabha. 诸佛菩萨、修复上人、各位圣人、各位善知识，阿弥陀佛。Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Hòa Thượng, kính thưa quý thầy cô và quý vị thiện tri thức, A Di Đà Phật. Today is the 9th of November 2014. We are in Rosemead, California to continue to discuss the Heart Sutra. You should be on slide 40. I updated the file, so you should download a new PDF file on our website. Okay, as usual, every session begin with requesting the Dharma. Mỗi lần mà bắt đầu giảng kinh là đều có thỉnh pháp. As a reminder, that's what we cultivators do. Đó là một cái bài học nhắc lại cho quý vị biết là cái người tu hành đó, là thường thường đi thỉnh pháp. Mistress, are you okay? Your legs are okay? Or why are you sitting on the side? Yeah, okay. Mình thỉnh pháp, mà tại cái người tu hành phải thỉnh pháp. Also, the other day we requested the monk, the Thai monk, to come and speak Dharma here as well as on a TV station, our TV program. Như lúc trước mình thỉnh Hòa Thượng nó tới nó pháp cho quý vị nghe, còn giống như nó đến đài truyền hình chương trình chúng ta nói pháp cho Phật tử nghe. Because it's what we do. We request the Dharma. Đó là chúng ta làm như vậy đó, và thỉnh pháp. Okay. In particular, when I find someone who's can be helpful to you, I request them to speak the Dharma. Như các thầy thấy nhiều người, cái trình độ họ, những cái sự biết của họ
thầy nhận thấy họ có thể giúp đỡ cái vị nhiều, thành thầy mới thỉnh người ta nói pháp như vậy. And it's we going Thanksgiving to up north. Cái mùa tạ ơn này mình có dịp lên Fremont, Bắc Cali để mà cử hành một cái thiền thất nhỏ nhỏ. To do the small chanchi. I'm hoping that more of these meditation monks up there would come and speak Dharma for us as well. Thầy cũng hy vọng có nhiều thiền sư trên kia, mấy thầy trên kia sẽ tới nói pháp cho chúng ta nghe. Because it's helpful. It's important to listen to the Dharma. Cái nghe pháp nó rất là quan trọng. Okay, so the fact that you request the Dharma is something that produces a lot of blessings for you. Khi mình thỉnh pháp như vậy nó tạo rất nhiều công đức. Because it's one of the 10 conducts and vows of universal worthy bodhisattva. Vì đó là một trong 10 đại nguyện của ngài Vô Hiền Bồ Tát. If you practice the bodhisattva path, you need to request the Dharma. Chúng ta tu hành Bồ Tát đạo phải biết thỉnh pháp. Okay. All right, slide 40, tấm 40. We are discussing the first paragraph of the Heart Sutra. Đang giảng về cái phần đầu tiên của kinh của tâm kinh, which says that Avalokiteshvara was practicing the profound Prajnaparamita. He saw illuminated the 5 skandhas and saw they were empty, and he crossed beyond all suffering and difficulty. Ở đây phần đầu của kinh tâm kinh nói là ngài Quán Tự Tại Bồ Tát chiếu cái ngũ uẩn giai không thành ra vượt qua hết tất cả những khó ngại và khổ sở. They are speaking of contemplation, nói về cái tự quán. There are 4 kinds of people, có 4 cái loại người. The first pair is those who are guilty in offense and know it, and those who are guilty and are unaware of it. Hàng người thứ nhất á, nhóm người thứ nhất á, là những người mà phạm tội mà biết, và những người phạm tội mà không biết. And the second group, they are guiltless and know it, and those who are guiltless and unaware of it. Cái nhóm thứ nhì là không biết, là mình không biết, là người không có phạm tội mà biết, mà người không phạm tội mà không biết. So from our perspective, those who are aware are the better ones. Những cái người mà có ý thức được rằng á, có biết phạm tội là không phạm tội đó, là những cái người thượng nhân. Okay. Slide 41, tấm 41. Yes. How can a person guiltless? Huh? He says guiltless. How can a person? Usually they're males. I mean, that's what I mean. Có người hỏi làm sao mà người ta không có tội? I don't know. They're good people. Yeah, and there are a lot of good men out there and good women, of course. Hả? Có những người nó không có tội. Tại sao ấy? Có những người đàn ông rất là vô tội. Cũng như có một số người đàn bà cũng vô tội luôn nữa. Yes. Kim Điền is not writing, is not transcribing anymore. Oh, okay. Poor Kim Điền is always reacting.
Does it explain it? Huh? How can people be guiltless? Làm sao mình không có tội được? This is Buddhism, this is Mahayana, this is not Catholicism, okay? In Buddhism is a concept called guiltless. Bên Phật giáo chúng ta có cái quan niệm là không có tội, vô tội. Chứ không phải vô số tội như bên Công chú giáo đâu. Công giáo đâu. Yeah? How can you be guiltless? Làm sao mình không có tội được? Does that mean who believe they're guiltless or they're actually guiltless? They're guiltless. Like they're such a thing? They have not committed any offenses. Họ không có phạm tội. Oh, is it Bodhisattva? No. Yes? What do such people do in this world? What such people do in this world? They're here to save us. Có những người nói là những cái người không có tội đó làm gì ở đây? Thì họ tới đây họ cứu chúng ta. Without them, we have no chance. Những cái người không có những người như vậy, mình thoát không được. Questions or comments? Ai kiến thắc mắc gì không? No? You still believe there's such thing as guiltless people? You're born, and as soon as you're born, you're bending everyone. Tôi nói sao có chuyện người không có tội được. Mình mới sinh ra là mình phạm đủ thứ tội hết, phạm đủ loại người hết. Agree, disagree? Mistress. You don't know? Okay. Thầy Trí Đức, thầy có đồng ý con người ta không vô tội không? Is there such a thing as guiltless people? There might be someone who's guiltless, like the Bodhisattva who will come to this earth to try to help those that consider guiltless. What about children? 2-3-year-old children, are they guiltless or not? Những cái đứa con nít nó 3-4 tuổi nó có vô tội là vô số tội. Huh? They're not guiltless? They are. No? They are. They are. So it's hope. So what happened? Có nhiều người nói con nít không có tội. What happened? How did we become so guilty? Làm sao mình có tội nhiều dữ vậy? Vicky, you know the answer? Because they are crazy. No. Vicky knows the answer. Master, we become full of guilt because we're affected by the world. No. Cô nói là mình có tội tại mình bị cái thế giới nó vi nhiễm mình. No. What happened? Anyone remember? Có ai nhớ không? Hả? Close. Gần đúng. Yes. What did they say? Never mind. Huh? What happened? You should know. Who? Yes, sir. The past karma from the beginning of this time. Past karma from beginning of time. Những cái tội lỗi mà từ vô thỉ. I don't know about that. I know there's one very obvious reason, as far as I can remember. Thầy không biết cái chuyện vô thỉ. I don't know beginning this time. I don't know when that begins. But there's one thing I can remember. Yes, Vicky, she remembers now. Is it because we're born? Because we are born. Close. This is so close. Oh.
It's in the proximity of birth. Cô nói là gần lúc mình mới sinh ra, thì nó rất là gần, đúng rồi, tại vì nó gần lúc mình sinh ra. Yes. You have to be dependent to somebody. There you go. It's so much closer now. Càng ngày càng gần. Yes, yes. Go, keep going, keep going. Yes, young man. Yes, young man. Almost. What's your name again, boy? Huh? Anyone? What happened? Yes. Doing without thinking. Close. What happened? Yes. Just sing whatever you want and just pick. It's okay. Down, boy. Yes. Con phải biết. You should know. This person should know. Close. Very, very close. It all started when? When you start to have consciousness. Close! So close! It's serious business, yes. What happened? You should know. Cái cô này phải biết nè. Cô mà không biết là tội lắm. If she doesn't know, she's guilty. Yes. Thầy có bảo là lúc cha mẹ mang thai mình ăn những cái đồ bổ để nuôi dưỡng. So close! So close! Yes! You should know too. Okay. Yes. Offenses. Very good. Yes. What happened? It has to do with ribs. A clue. A ribs. Cái sườn. Has to do with sườn. Yeah, ribs. Is it Eve? Thank you. After God fashioned women from Adam's ribs, okay, that's when it all went to hell. Oh, hell broke loose. You don't find it funny, Tex? I don't either. It's terrifying. Thầy nói là từ khi mà Thượng Đế mà lấy cái sườn của ông Adam mà làm người phụ nữ đó ra, bắt đầu tội lỗi nó xảy ra hết tất cả. Agree or disagree? I challenge you to disagree. No, right. Huh? No. Huh? No. Wrong? Look like he got an iPhone. And he make stuff in this stuff and people use it like not and people can die. That's a bad engineer. Bad engineer. What is guiltless? Không có tội nghĩa là sao? What is guiltless? Guiltless is the opposite of guilty in offense. Okay? Không có tội nghĩa là mình không phạm tội. That's all it means. Such a thing exists? Yes, you're guiltless as long as you don't commit offenses. The past doesn't matter. Remember, the Heart Sutra says the past thing doesn't matter. Yes? So it's just describing for that status, not one person, because one person obviously have to offend, right? Right. Certain type of period, right? Right. It refers, for example, if you either you do something bad or you don't. You don't, then you're guiltless. That's all it means. Okay. So not the whole person. Right? But the whole point though is that you're aware that you are committing offenses, are you not? That's the whole idea. At the same time, you should be aware you're not committing offenses. That's all it means. Cái ý nghĩa này chị nói là không phải là vơ đũa cả nắm, mà chị nói là mình có ý thức được mình đang phạm tội hay là không phạm tội thôi. So far so good?
Okay. Slide 41, thống 41. So the idea here is about the concept of self-examination. Cái này ta nói về cái phần tự quán chiếu đấy, tự xét đấy. Okay. For moral, spiritual progress, để mà có sự tiến bộ về cuộc sống tâm linh. Okay. Those who lack self-knowledge will be unlikely to do something about the blemish. And whereas those who are aware are more likely to change. Thành cái quan niệm này là nếu quý vị mà không có cái tự ý thức được á, thì quý vị ít chịu sửa đổi. Còn cái người mà tự ý thức được á, là cái người đó thường hay sửa đổi mình. Agree or disagree? If you know you're wrong, you know that you have blemishes, naturally you try to fix it. Thường đại đa số những người khi mà thấy mình sai lầm, người ta ai cũng muốn sửa hết. Right? Yes or no? Yes. Okay. And if you lack self-knowledge, naturally most of the time you die with a defiled mind, with greed, hatred and stupidity. Nếu quý vị thiếu cái ý thức, cái tự ý thức được, thì quý vị sẽ chết một cách tán loạn, tâm toàn là tham sân si. Okay, whereas the one who are self-aware will die without a defiled mind. Và những cái người mà có ý thức được thường chết mà cái tâm nó không có bị ô uế. What is defiled? Defiled is dirty. Yes? So why is that? Let me ask you, why is that our education system is always doesn't de-emphasizes self-awareness, self-examination? Tại sao cái nền giáo dục chúng ta lại của người Tây phương của thời đại này không nhấn mạnh về cái sự tự giác, sự ý thức? Why is that? Huh? Obvious? Why is it obvious? Because if everybody's too smart, it's hard to control everyone. What? If everybody is too smart, it's hard to control them. If everyone is too smart, it's hard to control them. Người nào thông minh quá thì khó mà điều khiển họ được. Yes, Tex. That's right. They try to make people stupid. And then make them to believe they are not stupid, you know? You shouldn't have not opened a can of worms. Texas, there's a conspiracy theory, okay? Subscribe to conspiracy theory. Even if they try to make people stupid, Tex, they can't. Yes, they can. They cannot. They propagandize people to such an extent. They can affect them, but they cannot make them stupid. Okay? They can affect them temporarily, but they cannot make them stupid. I don't subscribe to that thought, that belief that this conspiracy. Yes, people are always conspiring, okay? But they can't always succeed. Okay? Alright. Ông này ông nói là ông nói là có thể làm người ta ngu đần để điều khiển người ta. Tôi nói cái làm người ta ngu đần là tạm thời thôi, chứ còn không thể nào lâu dài được. It's only temporary. Cannot be long lasting. Okay. The concept of control is not possible. You cannot control others. It's not possible. Chuyện mà mình điều khiển người khác, chế người khác, chuyện không thể có được. It's impossible. There's no such thing. Okay. It's an illusion. Okay, any questions or comments? 42. Có một cái câu chuyện. There is an anecdote of returning the light. Nói về cái hồi quang phản chiếu. There's a monk
who asked Chan Master Wei Trân, có một cái vị tăng hỏi thiền sư Wei Trân. I don't know what I've lost the Chinese character, so I don't know what it is. Venerable Master, where can I find the way? Hỏi là bạch thầy, con tìm cái đạo ở đâu? Cái đạo nó ở đâu? So the Master replies, the way is right in front of you. Ngài trả lời là cái đạo đó ngay trước mắt của ông đó. So the monk says, if it's in front of my eyes, then how come I don't see it? Ông tăng mới hỏi, nếu trước mắt của con, tại sao con không thấy? So the monk says, if there's a self, it cannot be seen. Nếu còn cái ngã thì không thể thấy được. And guess what? As soon as then the monk immediately asks, with the self, you can't see the way. May I ask, do you see the way? Thì khi mà nói như vậy, thực tức ông tăng này ông hỏi ngay lập tức nói là nếu còn cái ngã thì không thấy được. Thì con xin hỏi thầy có thấy được không? And the Master replied, if there is a self and others, neither can see it. Thầy mới trả lời, nếu còn ngã và còn tha thì không thể thấy được. Cả hai bên đều không thể thấy được. Then the monk pursued. Ông tăng hỏi tiếp, if there is no self and others, can it be seen? Ông tăng hỏi tiếp là nếu như mà không có ngã, không có tha thì có thấy được không? The Master replied, if there is no self or others, then why bother seeking to see the way? Thầy mới hỏi, ông trả lời là nếu như mà không có ngã, không có tha thì đi tìm đường, tìm cái đạo làm cái gì? Okay? Any questions or comments? Yes. So no self and no others, and that's the way already. It's already the way, there's no self and no others. Absolutely. But this is why you cannot see the way. Nếu như không có cái ngã, không có tha, thì cái đạo nó ngay ở đó rồi. Bởi vì quý vị không thấy được cái đạo. This is exactly why you cannot see the way. Quý vị không thấy được đạo vì vậy đó. Okay? There's a big ego in front of your eyes. Quý vị không thấy được cái đạo là tại vì có một cái ngã nó rất lớn trước mắt quý vị đó. In your eyes, in the center of your eyes, only one ego. Trước mắt quý vị nó có một cái ngã cái đó. Wherever you open your eyes, there's an ego. Mỗi khi mở mắt ra thấy một cái ngã mình ở đó. That's why you cannot see the way. Okay? Any other questions or comments? Có ý kiến thắc mắc gì không? What's the implication? Ý nghĩa là sao? Ý nghĩa là sao? You want to see the way. Quý vị muốn thấy cái đạo, thấy con đường đi, muốn thấy con đường tu phải làm gì? What do you do? Làm gì đây? Muốn tu, muốn đắc được tứ thiền làm gì bây giờ? If you want to reach fourth dhyana, what do you do? You want to see the way, what do you do? You become greedy. Mình tham. Makes sense to me. If you don't want to be a full reach, make progress, how can you, right? Everyone is asleep there. Bữa nay ăn bún riêu ngon quá thành ra ai cũng no nê bụng. Everyone had such a good lunch today and everyone is sleepy like heck.
all you see is the bún riêu in front of your eyes. Ngài mở mắt ra chỉ thấy được cái tô bún riêu thôi. No response. No response. In other words, nói cách khác, cái câu chuyện đó, cái công án này mặc dù nó nhỏ thì nó có ý nghĩa. So it's very very small anecdote, but it has a very important message. Nó có một ý nghĩa rất là quan trọng. Okay, you are stopping yourself from making progress. Quý vị là cái người mà tự cản trở mình, không cho phép mình tiến bộ, không cho phép mình thấy con đạo. You stop yourself from seeing the way. No one else. Không ai cản cái gì hết. Mình quý vị tự cản lấy. You stop yourself. It's not my fault. Không phải lỗi của thầy. Không phải lỗi của Bồ Tát. It's not the Bodhisattva's problem. Fault. It's your problem. Quý vị tự cản lấy. Quý vị tự không cho phép mình thấy. You stop yourself. You prevent yourself from seeing it. Agree or disagree? Đồng ý là không đồng ý? For Master Wei Cheng, he says, the way is right there. Why can't you see it? Ngài thiền sư ngài nói là cái đạo đó ngay trước mắt đó, mở mắt ra thấy cái đạo ngay lập tức. Mà tại sao ông không thấy? Why can't you see it? Because you stop yourself. Cái vị tự cản trở mình lại. Yes or no? I remember someone, who were here at the temple. Có một cái người cư sĩ ở chùa này, lúc mà thầy tới đã có chùa này mấy năm trời rồi. He's been at this temple for years already. So the first 3 years, he expressed loyalty to the mistress. I mean, to the abbess. Thì cái ông cư sĩ này 3 năm đầu thì ông rất là trung thành với sư cô. Okay, so he looked at me and he says, "You are you, you are you, I am I." Cái thái độ là thầy làm chuyện thầy, tôi làm chuyện tôi. Okay, because this is what happens time and time again. Thầy lúc mà thầy Hoàng Pháp thầy thấy như vậy rất thông thường. Người ta vào thầy nhìn một ông thầy đó. Thầy là chuyện của thầy, tôi là chuyện của tôi. Okay, they stop themselves. They don't listen. They listen selectively. Họ tự chọn lấy, họ lựa chọn lấy. Họ không muốn nghe cái gì họ muốn nghe họ gạt ra. Okay, this is what happens to us. Our ego selects, is very selective and picks only what it likes. Cái ngã của mình á, thì chỉ còn cái gì mà nó thích thôi. Cái gì nó không thích nó vứt. It doesn't like it, it throws it away. That's why even you put it in front of their eyes, they can't even see. Thành mặc dù để trước mắt họ không thấy được. Yes. Yes. So, Master, how do we get beyond that? Beats me. I do the same thing to myself. That's all I know. Doesn't mean I know how to fix it. Mình cùng bình với nhau, sao mà thầy giúp cái gì được? Tôi hỏi làm sao làm gì với sao? Ủa thầy quý vị cũng giống nhau thôi, cũng bình với nhau, sao mà biết giải quyết được? Yes. What to do? Vì làm sao bây giờ? Stop thinking. Stop seeking. Stop seeking, đừng có cầu. Làm gì bây giờ?
This is when people get nervous when the master says nothing for 1 minute. The master so speak đó mà mấy người mà Phật tử mà nghe thấy thầy im lặng gần 1 phút mà ai cũng bắt đầu sốt ruột. Ông thầy phải nói pháp hay sao? I can speak Dharma by being silent. That's my excuse. Huh? Làm gì bây giờ? What do you do? Thầy cũng không biết. I don't know how to fix this problem either. Nếu là biết được thì quý vị đã giác ngộ hết rồi. If I know, you all be enlightened already. Me too. You all be enlightened already. Kim Điền làm gì bây giờ con? Tu như là mình cứ nhìn như mình nhất định là mình tu 20 năm như cái ông thầy tu 20 năm cũng chừng đó thôi, cũng nhìn chừng đó thôi. You next 20 years looking at the same thing over and over again. What good does it do for you? Bỏ 20 năm mình nhìn cứ những chừng đó thôi. What good does it do? Yes. Cái đạo nó dẹp bản ngã. Dẹp bản ngã mình xuống. Còn con thì con nghĩ mấy người gì dẹp cái nào bây giờ? And so you remove the ego, yeah? See? There's a self, right? You remove the self. How? Which self are we talking about? Ngã là cái gì vậy? Can you describe it to me? Ngã là cái gì vậy? Tự cao tự đại. Chư cao chư tạ. Okay? Tự cao tự đại. Ngã là cái gì vậy? Yes. Ngã là cái mình tự nhiên mình khởi lên, mình nhận những cái giác quan này là mình, rồi từ đó nó khởi là những cái chuyện khác đó. Thành ra như ngày nay cái vị nạn này hỏi không biết làm sao thì mười phương chị Phật nói từ trong 6 cái căn của ông không mở một cái thì nó ra hết. Thì bây giờ thầy dạy tính nghe một cái âm mà mình niệm mình nghe đó, hoặc là cái gì mà quán cái phương pháp này đó thì đủ thời gian, đủ cái phước đức thì tự nhiên nó nổ ra, họ hiểu thôi. Nó chuyển từ cái giọng đó nó chuyển thành chân thì họ hiểu. Okay, that makes sense. That's very good. But also on top of it, you don't see it yourself. You refuse to see it. And then if people talk about it, say, do you know what you're talking about? This is what the second part of the story says. You don't know, but as soon as someone tries to tell you, it says, what do you know? How can I believe you? Đây là cái bệnh thông thường đó, cái vị không thấy rồi. Ông thầy cũng mở miệng nói cái vị có như vậy, cái nói sao mà thầy biết, bộ thầy biết hả? Sounds familiar? Yeah? Thì nó trở lại cái thầy nói hôm trước là phải đủ phước đức cho nên có lòng tin. Có lòng tin nó sinh ra tất cả công đức, nó ra tất cả những khác. Yes. thầy có phải là mình phải quán chiếu? Phải quán chiếu, đúng không? Phải thấy chứ. Absolutely. Yes. This is the ego. Ngã là cái uẩn. Your ego is made up of the 5 skandhas. Cái ngã của mình nó có 5 cái thành phần tất cả. Only the Buddha sees it. Có Đức Phật mới thấy được cái đó thôi, chưa ai thấy được hết. Nó tuyệt vời như vậy. This is what I maintain, that all of the psychologists, all the neurologists, all the people who deal with the mind, study the mind, they need to study Buddhism. Những cái người, bây giờ thầy nói, những cái người khoa học gia muốn học về cái tâm, muốn học về tâm lý, muốn học về cái óc là phải học Phật giáo. It's a requirement if I were them. If I were the advisor for these people, I say, go and learn Mahayana. Những người, nếu mà thầy sư phụ những cái vị mà psychologist, những cái vị tâm lý học này nọ, là thầy phải khuyên họ đi kiếm đại thừa mà học đi. Tại cái đại thừa nó mô tả rõ ràng về cái óc, về cái tâm dễ sợ. Because only Mahayana have the more accurate description of the mind, how it functions. Okay? In particular, the Buddha says the ego is made up of 5 skandhas. Đức Phật nói cái ngã mình nó được dựa trên cái ngũ uẩn.
Okay, whatever you see as a self actually has a 5 components. Cái ngã mà nó có 5 cái phần tất cả. You have to pay attention to. Okay, muốn dẹp cái ngã phải dẹp 5 cái phần này. So you want to get rid of this, the self, the ego. You have to get rid of these 5 skandhas. You have to crush these 5 skandhas, destroy these 5 skandhas. Quý vị phải diệt trừ cái ngũ uẩn này mới diệt trừ cái ngã được. Is it clear? When the Buddha says there's an ego, there's a self in the way, he also implies that I have a way to crush that self. Thì Đức Phật khi mà cái đại thừa mình rất là từ bi, thì Đức Phật nói có một cái ngã mà phải cần diệt mới thấy được cái đạo, thì Đức Phật ngụ ý nói là có cái phương pháp để mình diệt nó. So far so good. Okay. Slide 45. Okay, skandhas are Sanskrit that can translate into piles, a heap, to stores or coverings. Cái uẩn là từ tiếng Phạn được có thể dịch ra là một cái đống, một cái tủ và một cái che đậy. So far so good. Keeping into living beings, into delusions. Cái đống này nó đống thể nó chồng chất lên nhau để nó tạo thành chúng sanh. Nó che lại cái Phật tính của mình. Okay? What are delusions that arise from the 5 skandhas? Thành cái ngũ uẩn này nó tạo cái sự mê muội. In Buddhism, okay, there is very, very, very clear definition of the delusions. Nhưng Phật giáo chúng ta đó, khi nói về cái mê muội, okay, Đức Phật định nghĩa rất là rõ ràng. The Buddha defines very clearly what those delusions are. Okay? Cái mê muội nó có 3 cái loại. There are 3 broad kinds of delusions. Có 3 cái loại mê muội. Number 1 is view and thought delusions. Thứ nhất là kiến hoặc và tư hoặc. Okay? Cái hàng thứ nhất là kiến hoặc và tư hoặc. The first kind is view and thought delusions. Number 2, delusions as numerous as Ganges sands. Cái loại thứ nhì là cái loại mê muội, cái loại vô minh mà nó hằng hà sa số, vô minh. Number 3, there's something called ignorance delusion. Có cái loại thứ ba là loại vô minh. Okay? Questions or comments? Ai có ý kiến thắc mắc gì không? If you don't even know the nature of your delusions, how can you fix them? Nếu quý vị không biết là những cái loại mê muội của quý vị, sao quý vị mà sửa nó bây giờ? All you want to hear is, how wonderful life is. Quý vị vào chùa, vào nhà thờ muốn nghe là cuộc sống nó lý tưởng, nó hạnh phúc đến chừng nào. Meanwhile, that that the concept of wonderful life, happy life, success is also a delusion. Thành cái quan niệm mà quý vị hạnh phúc, quý vị sung sướng, quý vị thành công, đó cũng là một cái loại mê muội luôn nữa. Dễ sợ không? Isn't it amazing? Yes or no? Huh? You go to church, you go to temples, you go to Buddhist temples, and people talk about love, people talk about happiness, people talk about how wonderful life is. Okay? That's delusion. They're spreading delusion. In my book. Is that offensive enough? Am I creating offenses? Đừng có gật đầu, làm thầy run. Yes. I have a question. Yes. It's not directly related to this, but I was watching a TV program. Yes. Netflix, and he was talking about people. Netflix? Did you say Netflix? Yeah. Oh, okay. I thought I heard Netflix.
And then it was talking about the law. In the future, we have advertisement for Netflix. That is when you see Netflix advertisement. 1 month free. The first month is free. Because I say. Yeah. In the future, we will be very sophisticated. Yes. Netflix, yes. I'm sorry. And then it was about people who are in terminal illness and suffer great pain before their time. They have like 3 months left. And Can I interrupt you? The thought has been crossing my mind a lot. Is it okay for monks and DRBA or Buddhist Association to have advertising? Cái vị nghĩ là mình Phật giáo mình nên cho phép quảng cáo là không? Như cái mạng của mình Điền, mình có thể quảng cáo quảng cáo không? Would you allow for advertising, let's say on our website? So long as it's, you mean commercial advertising on your website? Is that what you're talking about? Yes. Absolutely not. Absolutely not. Yeah, of course you can. How we monetize it? Are you going to monetize it? Yes. You're not going to. Thanks a lot. Thank you for your support. Để hỏi mình mấy cái bạn mình quảng cáo được không? Nó không được. Nó nhất là không được. Nó tại sao vậy? Nó nếu không quảng cáo sao mà làm tiền được? Nó thầy có quyền làm tiền. Cho nên cảm ơn ông đã ủng hộ cho chúng tôi. Yes. Donations? Yes. Okay. There's still hope after all. Huh? Is it okay to advertise? Mình cái việc quảng cáo là không quảng cáo? Có cho phép quảng cáo là không quảng cáo? I'm asking you, thầy hỏi cái vị rất chân thành hỏi cái vị đó. Mình cho phép người ta quảng cáo là không? Is it okay? Can you advertise vegetarian food? Chẳng như quảng cáo đồ ăn chay. Được, she likes it. Cô đồng ý. She agrees to a certain time advertising. You agree that certain time advertising is good? No. Why not? What does it have to do with Buddhism? What has to do with Buddhism? Vegetarian. We're promoting vegetarianism. You're so opinionated. I'm not talking to you. Yes? I think it depends. Some like skincare products is okay. Yes? Có người nghĩ này làm TV là cũng là quảng cáo rồi. Some people say, I'm on TV, I'm advertising myself already. Thanks a lot. Yeah? The reason we don't do advertising, any form of advertising at all, because lý do chúng ta sẽ không bao giờ quảng cáo hết. Tại vì, because I struggle, I admit to you, I struggle with this concept for a long, long time. Thành thú thật quý vị, thầy phải thắc mắc chuyện này rất là lâu. And I decided that we will not have any form of advertising, none whatsoever. Và thầy quyết định là không bao giờ có quảng cáo hết. Never. Not in our books, not now in our websites. Okay? Không có trong sách, không có trong kinh, không có trong mạng, không có gì hết. No advertising, not on TV even. At least during our time slots. Okay? It's just like, có nhiều người nói, nếu như vậy trong cái đài truyền hình, quý vị thầy nói 14 phút, xong họ quảng cáo 2 phút, xong thầy nói nó tiếp, không phải nó kẹp cái quảng cáo ở giữa thầy hả? Huh? Well, they say, some people are saying that suppose in our TV program we have 14 minutes and a sandwich in between that 2 minutes, 2 or 4 minutes of advertising, you know, that's advertising, isn't it? Master, if we post something on Meetup or Facebook that we do meditation on Saturdays, it's a kind of advertisement, right? So we can't do it? No? I'm talking commercial advertising. I'm not talking about us.
We are above advertising. What I mean by advertising, Shana, is that we make money of it. We're not in business of making money. Number one. Thứ nhất, khi thầy nói quảng cáo, cái ý của quảng cáo là mình làm tiền. Monetizing. Hồi nãy thầy nói dùng cái chữ, I use the word monetizing. Okay? We're not in a business of monetizing. We're not in a business of making money. Cái việc chúng ta làm không phải để mà làm tiền. It's never about making money. Ever. Okay? If we have it, we do it. We don't have money, we stop. Nếu chúng ta có tiền thì làm, không có tiền thì ngừng lại. It's no big deal. Okay? It's fewer headaches. Fewer pressure. Okay? You can sleep longer. You know, we take it easy more. Mình thoải mái, thư thả hơn. Right? This is a misconception. Money only brings more stress. Cái tiền nó chỉ đem lại cái sự căng thẳng tinh thần đó. Agree, disagree? Everyone agrees. Ai không đồng ý chuyện là how come you don't donate all your money to the temple? Nếu như vậy tại sao quý vị đưa tiền hết chứ? I don't believe you. Thầy không tin quý vị. I don't believe any of you. That's a headache. What? What? If you don't all money, It's a headache for me, yeah. For you, a bigger headache. Kim says, you know, it's a bigger headache for her if she donates all the money to me. Bụng xỉn. Cheapskates. Yeah? So there are two reasons why we will never do advertising. Thành có hai lý do thầy nhắc lại sẽ không bao giờ quảng cáo hết á. Okay? Thứ nhất là mình không phải, cái quảng cáo là làm tiền. Mình không phải trong cái việc làm tiền. Cái việc mình làm là không phải việc để mà lấy làm tiền. So it's very clear, it should be clear all of you, that what we do is not about making money, ever. We're supposed to lose money. Okay? Mình phải lỗ. Okay? Number two, okay? Advertising is a form of spreading delusion. Thank you. Quảng cáo là một cái loại truyền bá của cái mê muội. We don't do that. Không được. Okay? Not acceptable. Mình không truyền cái mê muội. You confuse already, it's your business. But we don't make it any worse for you. Quý vị mê muội truyền quý vị, chúng tôi không làm quý vị mê muội thêm. You're confused enough already. You don't need vegetarian food to make you more confused. Thành ra quý vị đã mê muội sẵn rồi. Chúng tôi không cần phải giới thiệu quý vị thêm về cái đồ ăn chay để quý vị mê muội thêm nữa. Now all of a sudden now you have a craving for vegetarian from the land, beautiful Buddhist land of Taiwan. Nó ngồi đó mình đã mê muội đầy đầu rồi, bỗng nhiên bây giờ khác cái tư tưởng mà mình thèm đồ ăn chay của từ Đài Loan đem tới. Agree, disagree? You agree, John, or not? Huh? You see? Đồng ý không đồng ý? You agree or disagree? This is why certain things that we monks do, we need to do, to look at ourselves. Rằng những cái người xuất gia phải tự xét, mỗi hành động tự xét lại. Okay? What are we doing? Are we relieving delusions or are we creating more delusions? Mình phải tự hỏi là mình giúp giải tỏa cái mê muội hay là mình tạo thêm cái mê muội? Okay? Because what happens if you have no real wisdom yet, you are spreading view and thought delusion. Tại những cái người mà không có trí huệ đang tạo thêm cái kiến hoặc và cái tư hoặc. Okay? Listen carefully. Thì nghe giảng cho nghe rõ ràng này, những cái người mà không có trí huệ đó, đang khi mà họ dạy đó, họ tạo thêm cái kiến hoặc
và tư hoặc. Right. Can you hear what I just said? He said that he's in the restroom, so he couldn't hear. I said, do you agree? And he's like, agree with what? Yeah. He's in the kitchen restroom. Yeah, but you see, cái kiến hoặc với tư hoặc, you see, commercials create view and thought delusions. Cái quảng cáo nó tạo cái kiến hoặc và cái tư hoặc. Yeah, you create offenses. You're guilty. You're not guiltless. You're not guiltless, Shana. You're guilty. Is it clear? Master, by the way, I was asking a question. Yes. It's very serious. I need to really know because we never know what's going to happen tomorrow. Yes. So it's about people who, they are talking about the stories of the people with terminal illness. They are allowed to take the medication to die earlier. Yes. Because there are too much suffering. Right. And it's euthanasia. In Oregon. Is it really bad for them? What? To kill themselves? I mean, they're already dying like in 2 months, and they couldn't take the suffering anymore, and they decide to take the medication to die. Right. Peacefully. Right. Is it like breaking process, and are they able to? Absolutely. You killing yourself is not acceptable in Buddhism. I'm sorry. When I saw the TV show at the beginning, I thought like that, but when you see the stories like how much they suffer, it's like you're like convinced like maybe it's okay. It's so too much. Yes, sir. They make shows like that to promote the concept. Yes. Of euthanasia. Yes. You see, now they find that there's these extreme cases where you can kind of see why they're doing it. Mm-hmm. You know, but that's the tip of the iceberg. Later, they will just say, well, somebody's terminally ill, we'll just kill them. So it's a conspiracy. Well, it is, yeah. They'll just kill them. Look, you laugh at what? Straight from Nazi Germany. Straight from Nazi Germany. Yeah, eugenicism, right? Genocide. Mm-hmm. Okay. Eugenesis. Eugenesis. Eugenics, yeah. Eugenesis. That's the idea promoting of euthanasia. Is that what eugenesis? That's what the direction is going. You know, basically we want to kill all the inferior people. Có người hỏi bây giờ có một câu chuyện là người ta tự sát, tại vì ta đau đớn người ta chịu không nổi, ta tự sát. Cái đó là ra sao? Thầy nói về cái Phật giáo mình á, cái tự sát á, là phạm giới. Giết mình á, là không thể làm được. You cannot kill yourself. Period. Yes. Well, it's okay to stop the medical treatment and then if the nature just ends the life without having medical treatment, it's not suicidal, right? If your intention is not to kill yourself. That's kind of tricky, yeah. That's kind of tricky. See, clearly in her case, in that woman's case, okay, clearly her intention is kill herself to spare whatever the reasons, her pains and suffering. It's still killing yourself. If you stop the medical treatment? If your intention to stop in order to kill yourself, it's still a violation. I'm sorry, I may offend a lot of people, but this is by definition. Yes. Then how about let's say you have a cancer, and then if you do chemotherapy, you may extend your life for 5 years. Right. By 10% chance, but you're going to have absolutely 100% more pain. Right. And then you decide not to take the chemotherapy because it's so low possibility to extend the life, and there's too much pain. Right. Still suicide? Considered to be? Yeah. On top of you, a coward. That's really intense. Okay. Pain, you can learn things to deal with the pain. Okay.
Just because it's painful doesn't mean you have to kill yourself. Nó đau đớn quá, họ nghĩ họ có quyền tự sát. Thầy nói cái đau đớn là mình có thể học cái cách để mà đối phó với cái đau đớn. Cái tự sát vẫn là phạm tội như thường. Phật giáo mình rõ ràng là mình không có quyền hại ai, bất cứ ai. Ngay cả chính mình không có quyền hại nữa. Ngũ giới rất rõ ràng. In Buddhism it's very clear, you cannot kill yourself. Including monks burning themselves. Or immolating themselves. Người xuất gia mà tự sát cũng không được luôn nữa. It's not acceptable. I know it's going to offend a lot of people. This I'm going by the books. Thầy chỉ theo cái lời Phật dạy trong kinh điển thôi. Okay? You don't have to agree with me. Thầy có một đời Đức Phật dùng cái thân mình cho một hợp đó nha. Yes. Vậy là có tự sát. So he says there's one instance where the Buddha threw himself and fed himself, killed himself in order to help the starving tigress. Is that killing himself? Is it? Is it exceptional? Hả? Sao nó không được, ông nhảy xuống, ông thầy nó nát bét, sao mà không qua tự sát được? Trí đạo says, no, it's not. I say, how can you say that? He threw himself down the ravine and his body's flashing over, it's all wet and blood and gore and everything. Yeah? Sao không được? Yes? No, he was doing it for others, not for himself. But you said it's not exceptional. Death is not exceptional. My dear, there's always exceptions. Thầy nói không có ngoại lệ. Thầy nói cái Phật giáo mình bao giờ cũng có ngoại lệ. In Buddhism there's always exceptions. Don't believe me. Đừng có tin lời thầy. Bao giờ cũng có ngoại lệ hết. Yes, sir. He was already a bodhisattva, wasn't he? He can control his rebirth. His body is not. I want you to answer himself. Cái ông thầy mà già lẩm cẩm hỏi đó, để ông tự trả lời đấy. Tại sao? Tại sao Đức Phật dạy như vậy? Tại sao như vậy? Ngoan cố dễ sợ, nhất định không nói. Tại sao Bồ Tát Địa Kiến mà tự đốt mình cúng dường Phật trong cái hôm qua? Tại sao? Dạ, tại sao vậy? Tại sao vậy? Tại sao ngài Vân lấy cái suy Yun he took cloth, put it in oil, cooking oil, wrap it around his finger. Which one is it? I think this one. I think this one even. Okay, wrap it around. Cột, lấy cái vải, nhúng dầu hỏa, cột vào cái ngón tay này, đốt, đứng ở đốt. Okay. He burned it as an offering. Xu Yun. He's a patriarch. Đây là một ông vị tổ. Tại sao vậy? Thầy cho con trả lời có phải là mấy nhà hành đạo Bồ Tát nên phải đặng niệm này? They're practicing Bodhisattva path. Yes. So if you are not intentionally stopping the medical care to die, you just stop it because you have uncertainty, but then you kind of like, because you don't know if it's going to work or not, if you just stop the medical care and don't do anything and you die earlier, is it still suicide? If your intention is not to kill yourself, then it's not suicide. Oh, the intention is more. Suicide has behind it the intent to kill yourself. If you don't intend to kill yourself, whether you go
through chemotherapy and might fail and you might die under the knife for some reason, or you don't go into surgery, okay, and you die sooner. If the intention is not to kill yourself, you're not violating precepts. Thầy nói rõ ràng, nếu cái tâm quý vị làm những chuyện đó, hoặc là đi giải phẫu hoặc là không giải phẫu, mà cái mục tiêu không phải để mà tự sát á, thì cái đó không có phạm tội. So far so good. However, there's some people who kill themselves, okay? Who intentionally kill themselves. They're not breaking precepts either. Cũng có những loài người mà cố ý họ tự sát mà họ không phạm tội. Tại sao? What happened? Sacrifice. To save another person. They never received the 5 precepts. Họ đâu có thọ ngũ giới. Zut. Stupid people. Vì nó lừa cả sáng đến chiều luôn. In the morning I call you already, this afternoon I call you again. Đâu có thọ giới đâu mà phạm giới được. Don't receive the 5 precepts. Too late. You're not invited. Too late. Mình có thọ đâu mà phạm giới được. Chỉ người không thọ giới giết người tùy có báo. Vẫn có báo như thường đâu. Vậy thôi, người phạm giới mới có thọ mà giết người thôi. He said, what if you don't receive precept, you kill someone? Are you violating the precept? Yes, of course you're violating the precept. Not the one that you received. You violate the precepts of nature. Quý vị không thọ giới, quý vị không thọ giới, mà quý vị phạm giới, thì quý vị phạm cái giới của cái tính. Quý vị phạm cái giới tính, quý vị không phạm cái giới tướng. Let me repeat for you. If you don't receive the precepts, you violating the precepts of the nature. You're not supposed to kill. The nature, okay, of the truth is that you're not supposed to kill. So when you kill, you're violating the precept of the nature. Okay? But since you have not received the 5 precepts, therefore you may be violating the precepts of nature, you're not violating the precept mark. It's 2 different things. Okay? If you receive the precepts and you observe the precept, nếu quý vị thọ giới mà quý vị không phạm giới, then you are doubling your blessings, aren't you? Mà quý vị không phạm giới, quý vị đang tạo 2 cái lợi phước khác nhau. Blessings of observing precepts of nature and blessings of observing the precept marks. See, you're twice as wealthy. Quý vị giàu gấp đôi luôn được. Những người mà không thọ giới đó, người ta không phạm giới, họ rất là giàu. Nhưng họ không giàu bằng cái người mà thọ giới mà không phạm giới. Nghèo bằng nửa thôi. Đi đường rút. We're going on the fast lane. Is that clear? You should receive the 5 precepts. Okay? Clear. Right. So the Buddha violated the precept of nature by throwing himself to feed the hungry tigers. Right? Đức Phật á, phạm tội chứ, rớt xuống như là phạm tội, sao không phạm tội được? Giỡn thôi. Yes? He broke the precepts. So how often did he do that? Để biết bao nhiêu từ vô thỉ, bây giờ thầy Ngài đã hy sinh được mấy lần rồi? That's the only one I know of. What about the giving up his head to you? That's letting somebody kill you. It's a form of suicide. So broke precepts. Tự mình giết như vậy mà phạm giới. Okay? Wow. Yes. Is it because he has so much blessings it doesn't affect like... He went to the hells for it. Oh, he went already? Oh yeah. You think it's free? He's prepared to go to the hells for breaking precepts.
khi mà vất sức cái thân xuống, nhảy xuống vực thẳm để mà nuôi con cọp con với con cọp mẹ đó là Đức Phật phạm giới và phải đọa địa ngục. Mới gọi là Bồ Tát, ta sẵn sàng ta đọa địa ngục để giúp người. Chứ quý vị đâu phải Bồ Tát, quý vị sợ, quý giúp người quý vị sợ bị lỗ. You see, you guys, when you try to help someone, you think, I should be rewarded, I shouldn't take a loss. Bodhisattvas are not like that. Bodhisattva says, I help people, I should suffer too. Does it make sense to you? No, it doesn't. I don't expect it to make sense to you. Giúp người ta họ đòi thắng không? You help people and you want to gain from it. Bần tiện. Cheapskates. Tu mà đòi lợi không à? You go to it because it's advantageous. Tu mới lợi mới tu chứ đúng không? Đấy. That's Hinayana. Cái đó là tiểu thừa. Cái đó là cái loại tiểu thừa. Okay. Đại thừa mình nó là tu, lỗ mình mới tu, lợi không tu. Hinayana, we study, we cultivate because we want it's beneficial to us. You hear? Mahayana, we cultivate because it's disadvantageous to us. Nó càng thiệt tu một cái pháp mà nó khiến mình càng thiệt thòi chừng nào, cái đó mới gọi là pháp đại thừa. Yeah, we take losses. Cái đại thừa mình mới là mà chịu thiệt thòi. Yes or no? Thấy cái tinh thần nó khác nhau không? Tu mà đòi vì cầu lợi không à? You cultivate, you seek advantages, you seek benefits. That's not Mahayana. Cái đó không phải tinh thần của đại thừa. Thành cái tu, mấy người tu để mình giỏi. So some people, mấy người mà tu để mình giỏi đó. There's some people who go to because they want to become better. Okay, that's Hinayana. Đó là tiểu thừa. Yeah. You point in the right direction. I'm not being judgmental. I'm explaining to you where you stand. Thầy không có phê phán quý vị. Thầy cho quý vị biết quý vị đang đỡ cái con đường nào. This is where you belong. This is where, that's how far you can see. Quý vị chỉ thấy được chừng đó thôi. Cái người nguyên thủy họ chỉ thấy được cái lợi của họ thôi. Họ không thấy được cái lỗ của họ. Họ không chịu cái lỗ được. Hinayana, they only see their benefits in cultivation. Okay? They're not willing to take losses. Mahayana, we take losses. We don't care for benefits. Mình không cần lợi. Mình không cầu lợi. Yes or no? This is very important. Rất là quan trọng. Yes, sir. Initially, if we start off just taking losses, does that work? Or don't we initially have to get to a certain level of understanding and before we can be in a position to help others? Don't we first have to seek that and pursue that to some extent? You still don't understand, do you? We do everything. Okay? Whatever we do, the mindset we are prepared to take losses. We expect no gains. Is it clear? Hinayana, they do everything expecting to get something positive out of it. We don't. That's Mahayana. The thought of gains and benefits, money, monetizing, recognition, fame, is defiling. Nguyên thủy là tu để thấy cái lợi cho mình. Cái đại thừa mình tu đó, mình chỉ làm thôi, mình không cần biết lợi. Mà nó hại cũng không sao hết, nó thiệt hại mình không sao hết. Đó là tinh thần đại thừa. Mình không sợ bị thiệt thòi. Nó tới nó gạt mình á.
lady, you want to come and con me? Take it. And go tell everyone I'm a stupid. Come, more people should come and con me as well. Muốn tới gạt thầy hả? Gạt đi. Ok, nói khác biết ông thầy này dễ gạt, tới mà gạt ông thầy. See? We take losses. It's okay. Yes? What about còn cái ông tổ sư mà ông quấn ông tay ông đốt là làm gì? What about him? Ông mà đốt con tay chơi. Ông nói sao? What happened? Taking a loss. I don't know what you're talking about. She is. That patriarch, my teacher's teacher, my teacher's predecessor. He came to a temple, wrapped some cloth around his index finger, I believe, even the right index finger, and then burned it. And he stood there and watched it burn. I would never do that. Isn't it breaking precept too? Is it breaking precepts? No. Phạm giới là không? Lúc đó mình biết là Ngài không có cho Ngài chỉ biết cúng dường như vậy để tỏ để Ngài cái ý nghĩa là muốn cái lòng thành của Ngài có thể hy sinh cả của Ngài để mà cứu mẹ mình để sanh giúp mẹ để sanh trong ý niệm của Ngài chỉ có cả cái thân thể của mình để vì mẹ. Yes. Is it breaking precepts? He says no. He's helping his mother obtain rebirth to the Pure Land. Tổ sư mà phải cần cầu cứu để được giúp mẹ đi được vãng sanh. Quý vị tưởng nó dễ như vậy hả? Tưởng dễ như vậy sao? Chuyện vãng sanh nó dễ dàng như vậy hả? Ông tổ phải đi cầu cứu để mà được cứu mẹ. Yes. I will tell you right now, because you don't know. Master Shishu in the exam, ngài Hư Vân là không he doesn't apply to him. Đây một cái vị Bồ Tát mà sao mà nói chuyện quý vị hiểu được cái cảnh giới người ta được. This is a state of a bodhisattva. It's beyond your comprehension. Cái vị không thể nào tưởng tượng được. Vô ích. Thành nói là cái vị Bồ Tát này phạm giới là cái vị đang phỉ báng người ta. If you say the bodhisattva is breaking precepts, you're slandering the bodhisattva. Cut it out. Okay, none of your business. Đó là chuyện của ông, không phải chuyện của quý vị. Phàm phu cái đòi tôi làm được, tại sao ông tổ sư Hư Vân làm được? So it's just so typical stupid people. You teach us, the Buddha teaches us that we cannot break the precepts. How come the patriarch, great patriarch Xu Yun can break precepts? It's so unfair. Dục đặc. Yes. Phàm phu mà đi so sánh với thánh nhân, vô duyên lãng xẹt. Yes. Yeah, he burned his entire body. His body burned for aeons. Xu Yun only lasted for so long, okay? The other guy lasted for aeons. Isn't that cool, huh, Anna? These bodhisattvas, they're weird. Forget it. Don't try to understand. Cái chuyện Bồ Tát làm đừng nghĩ là mình hiểu nổi. Sao có hiểu nổi nữa? How can you possibly understand why bodhisattvas do things? Okay, so this is a problem.
the delusions. If the teacher is still deluded, okay, this teacher is spreading view and thought delusions. Cái người thầy mà vẫn còn mê muội thì đang dạy, đang truyền cái kiến hoặc và cái tư hoặc của mình cho học trò. Questions or comments? I'm getting very personal. Thầy đang chỉ trích một số rất nhiều người đang xúc phạm rất nhiều người. You open your mouth. You're spreading delusions. Óc mình chưa có trí huệ đó. Mình nói chuyện. Mình nói toàn cái kiến hoặc và cái mê với tư hoặc của mình thôi. All you're spreading is your view delusions and thought delusions. That's all you're doing. So true. Okay? And then after that, even only after you have ended your view and thought delusion, sau khi quý vị đã diệt trừ cái kiến hoặc và tu hoặc rồi đó, okay, you have the next set of delusions. Thì quý vị có một cái loại mê hoặc khác. They call delusions as numerous as the sands of the Ganges rivers. Rồi sau đó quý vị có một cái loại mê hoặc khác, nó hằng hà sa số mê hoặc, nó khiếp như vậy. Yes? Dễ sợ không? You think you're teaching. Quý vị nghĩ quý vị đang dạy, quý vị đang truyền cái mê hoặc nó nhiều như là hằng hà sa số nhiều của mình cho học trò. And then after that, you spreading ignorance. Sau đó quý vị truyền lại cái vô minh. Yes, sir. So, why the three levels? Tại sao có 3 cái lớp? Yes? Okay, we do it for the people here in the temple only because it's a trade secret. Okay, you online people, those who are not here today, are not supposed to learn this. Vicky said, "Yeah, oh goody," and Lana said, "Ah, I walked in right on time. Missed the first hour, no big deal. This is worth all the trouble driving over." Ngày hôm nay mà cô kia cô tới trễ 1 tiếng đồng hồ mà cô vào cái giờ thứ nhì mà học được bài học này là đáng tiền, dễ sợ lắm. Yes, sir. What's it worthy? When you get there, yeah, we know. We teach you. Yes. What? Yeah, but I'm not. They don't have access to my. They're not supposed to pay attention. It's okay. Cái người mà A-la-hán đó, khi mà các ngài dạy đó, cái vị nghe mấy cái ông mà thầy Thái Lan nó dạy đó, họ dạy cái người mà khi mà tới tứ quả A-la-hán rồi mới phá được tất cả cái vô minh của tư kiến và tư hoặc. You cannot eliminate the view and thought delusions until you reach 4th stage arhats. Okay?
After you reach fourth stage Arhat, okay, like that the many Thai monks and some of the Vietnamese monks I know and nuns I know, now they're spreading delusions as numerous as Ganges sands. Sau khi những cái ngài mà tứ quả La Hán ta tu thành đạo rồi đó, ngài bắt đầu đi dạy, ngài đang truyền cái hoặc nó nhiều như là cát của sông Hằng. Yes. So far so good. This is the problem with ordinary monks and nuns. Những cái vị tu sĩ mà chưa đắc được tứ quả La Hán, họ đang truyền cái kiến hoặc cái tư hoặc của họ. They're spreading view and thought delusions about Buddhism. When they explain Buddhism, they're spreading view and thought delusions. Khi mà họ dạy Phật Pháp đó, họ đang truyền lại cái kiến hoặc và tư hoặc. Khiếp không? And after becoming an Arhat, they teach. They're spreading delusions as numerous as Ganges sands. Rồi khi tứ quả La Hán đi dạy là truyền vô cái hoặc nó nhiều như các sông Hằng. And after you become a Bodhisattva, you teach. You're spreading ignorance. Khiếp không? Questions or comments? Yes. That was counterintuitive for a start. Become an Arhat, and then you don't have view and thought and delusions. Okay, but so then, because you don't have those delusions, you spread delusions, many as Ganges sands. Yes. It's a more minute form of delusions that even Arhats are not aware of they have. Cái này không phải họ cố ý, mà cái này là vì cái ngoài cái khả năng của họ. Họ mở mắt ra, họ suy nghĩ. Ok, thì họ đang bị cái hoặc nó nhiều như các sông Hằng mà nó che lấp cái óc của họ mà họ không biết nữa. They don't even know. That's why it's so scary. Bởi vậy cái bên Phật giáo mình nó phải khiêm tốn như vậy. Ok, we must be humble because when we ignore and we are deluded, we don't know. Khi mà người bị mê hoặc không thấy được, không hiểu được, không biết là mình mê hoặc nữa. Yes. So, Master, Bodhisattvas are also spreading ignorance delusions? Yes. It just destroys your world, doesn't it? It's so disappointing. We always thought that Bodhisattva is like perfection. No, they're not. They're far from perfection. Anna says, I feel better with myself. Nói ngay, có người hỏi thầy, ngay cái Bồ Tát cũng đang truyền cái vô minh mình. Đúng rồi, Bồ Tát vô minh dễ sợ lắm. Thành có mấy người phàm phu, cái cô phàm phu bà nói rất như thế thì tôi cũng thấy cũng không cái gì mà buồn, tủi thân hết. Yes. Yes. There are different kinds of ignorance, but there are certain categories of ignorance. Ngay cái vô minh nó có cái tầng lớp nữa. Thought delusions. There are many kinds. Những cái loại tư hoặc với kiến hoặc nó có cái loại khác nhau. Delusion, numerous, Ganges, there's many different kinds. Có những cái loại khác nhau. The ignorance has many kinds as well. So, for example, you learn from Xu Yun, he spreads certain kind of delusion, ignorance, because he's a Bodhisattva. You learn from the other patriarchs, they have certain delusions themselves. Thành như hàng cái ông tổ như ngài Hư Vân đó, có những cái loại vô minh của ngài, ông tổ khác đó, có cái loại vô minh của ông tổ khác. Yes. But they're so far superior any of us. That's why they're patriarchs. Mặc dù họ vô minh, nhưng họ giỏi hơn mình dễ sợ lắm.
Mình là ngu dốt đặc. See, we are totally stupid. Okay? We are hopelessly stupid. The patriarch, they may be ignorant, but they are a lot wiser than we are. They are incredibly wiser than we are. Những vị tổ sư đó, mặc dù họ còn vô minh, nhưng họ rất có nhiều trí huệ. Họ sáng hơn mình nhiều, không thể nào so sánh được. There's no comparison. Yes. So, Master, with the Arhats and the Bodhisattvas, is the reason that they are spreading delusions and so forth is because they're living beings? They're working at it. Working at it. What they're working at? They're working at it. They know. They know they're stupid. That's why they're working at it. Those things are an improvement from where we are. Yes, they're using you. Thấy thực tế nó cười không? Là Bồ Tát biết mình còn vô minh, thành phải chạy tới kìm quý vị để mà nhờ quý vị mới thấy được cái vô minh của mình. They need to look at you. They need you to help them see their ignorance. Bồ Tát phải tới gặp chúng sanh mới thấy được cái vô minh của mình. Không có chúng sanh thấy không được. You see, they need us. Isn't it cool? They have no choice to come and help us. Họ phải tới cứu chúng ta. Họ không cứu thì họ thấy không được. They don't save us, they cannot see it. So, we don't owe them, okay? That's it. Mình không nợ họ gì hết. Is it clear? I don't feel I owe them anything. Đối với cá nhân thầy nghĩ thầy không nợ Bồ Tát cái gì hết đó. Forget it. Okay? They owe me. Yes. Yeah. You think the Buddha has way more unsurpassed wisdom than us? Is there a certain level that the Bodhisattva has to come back and help transform the believer instead of staying with Buddha and ask for help to see their ignorance instead? Because he's way more superior than any of us, in my opinion. Vậy cái tụi nó dốt, nó cần nói, cần khán giả nó cần dốt thêm. This is the problem with stupid people. The more I explain, the more stupid they become. Cái này là chuyện Bồ Tát, mà sao con hiểu nổi? This is the Bodhisattva's problem. What are you doing asking about his problem? Shut up. Give me a break. Take a break. Go buy a Coke. Khổ dễ sợ, dốt đặt cắn mai rồi mà cứ đòi hiểu cảnh giới Bồ Tát. What are you doing trying to understand what the Bodhisattva's problem is? None of your business. Nói chuyện giống mình nói chuyện gọi là thị phi cho vui vậy thôi. I'm only gossiping. Is that clear? You still have view and thought delusion. Who has no thought and view delusion? Raise your hand. Come on, raise your hand. Let me see. Ai nghĩ là mình không còn tư hoặc hay kiến hoặc là giơ tay thầy coi. What are you doing asking about Bodhisattva's ignorance? Vậy hỏi về cái vô minh Bồ Tát làm cái gì? Before you get there, you have something as numerous as Ganges sands. Talk about that. At least nhưng mà hỏi về cái vô minh mà nó nhiều như là các sông Hằng ấy, nó you ask stupid question. Cái câu hỏi nó dốt dễ sợ. Yes. Okay. Now I'm having a headache. Bây giờ thầy nhức đầu quá rồi. Okay. You ask stupid question like this, it gives me headaches. Những người mà hỏi câu nó đặc quá thành ra nhiều khi thầy phải bị nhức đầu. And you creating offense, you guilty of giving me a headache. Những người đó là phạm tội đã làm thầy nhức đầu. Okay? Is it clear? Cái ngã mình nó dễ sợ như vậy. This is a problem with the ego. It has so many layers. Thành cái ý thầy nói cái vị nghe này, cái ngã mình nó có cái ngũ uẩn nó nhiều lớp dễ sợ lắm. Nó không thể tưởng tượng. You cannot imagine how deep we in. Nó khó dễ sợ lắm.
Đừng có nghĩ có 3 tháng là giải quyết xong rồi. Don't think you come 3 months and that's it. You have it figured out. 3 tháng là giải quyết xong hết rồi. Trying 3 billion lifetimes. Okay. Cái uẩn nó chồng chất cả tăng tỷ còn ức kiếp rồi. See, these skandhas has been piling up on each other. Lifetime after lifetime after lifetime since beginningless lifetime. Okay. All right. Number 46. Stop asking stupid questions. Đừng có hỏi mấy dốt, thành thầy nhức đầu lắm. Okay. Number 46. Tấm 46. Shariputra. Shariputra at times we speak Dharma. Những khi Ngài Xá Lợi Phất đi giảng pháp cho chúng sanh. He visited a monk called Samittigutta. Tới viếng thăm một cái ông tăng đó, tên là Samittigutta, who suffered from leprosy, and he is in the hospital. Ông tăng này đó bị bị bệnh cùi hủi ở trong bệnh viện đó. Okay. Have you know anyone has leprosy? Có ai biết quen người nào bị cùi phong hủi không? You have holes in your face, in your eyes, in your nose. Người nó lỗ đầy hết. Okay. Lẻ, ghẻ, rồi nó ăn cái thịt, nó ăn cái xương mình. Okay. Holes everywhere. Sores everywhere. Very painful. Đau đớn như sao? Tởm như sao? People look at you. Yuck. Okay. So Shariputra said to Samittigutta. Xá Lợi Phất mới dạy cho Ngài Samittigutta. Friend, as long as skandhas continue, all feeling is just suffering. Nếu vẫn còn cái uẩn á, thì cái thọ đó là khổ. Only when skandhas are no more, then there's no more suffering. Chỉ khi nào mà cái uẩn nó hết rồi thì mới dứt được cái khổ. And so he taught him how to contemplate feeling as such. Shariputra left. Ngài Xá Lợi Phất dạy xong rồi bỏ đi. Phải quán cái thọ. Taught him about feeling contemplation. Quán cái thọ là khổ. Feeling is suffering. Okay? Samittigutta followed Shariputra's instruction, became enlightened, and realized Arhatship. Ngài Samittigutta nghe theo lời dạy thời quán dạy của Ngài Xá Lợi Phất, quán cái thọ như vậy mà đắc tứ quả A-la-hán và liễu khổ. So far so good. Ai thắc mắc gì không? I may ask you this. Kể xong rồi, thầy hỏi các con nghe. Are you prepared to have leprosy if Shariputra comes around and teaches you? Thầy hỏi quý vị sẵn sàng chịu bệnh cùi phong hủi không? Yes, Kiển Điền. Anna says absolutely not. Nhất định là không. Kiển Điền con chịu là không? You are dishonest, gonna allow. Ông thầy già này chịu là không chịu? So, is it safe to assume none of you is willing to have leprosies in order to become an arhat? Yes, it's very safe. Huh? Entirely safe. Huh? Entirely safe. Say that. Entirely safe? Yeah. Cả lớp ngày hôm nay
1, 2, 3, 4, 5, 7, 10, 12, 14 of you. Ngày hôm nay có 14 người có mặt ở đây. Nghe giảng kinh rất là thích thú. Còn thầy hỏi cái câu chuyện này, cái người mà bị bệnh khùi phong hủi, cuối cùng gặp ngài Xá Lợi Phất chỉ một cái là đắc tứ quả La Hán. Thầy hỏi có ai chịu như vậy không? Không ai chịu, trừ có 2 người. Okay? These 2 people are crazy. 2 người này điên cái nơi rồi. You know how painful it is? Quý vị có đau đớn chừng nào không? Nó tởm chừng nào không? The pain is 24 hours a day. Cái đau đớn 24 tiếng đến 24 tiếng. Đau đớn dễ sợ con ơi. Đừng tưởng cái chừng đau là nó gì đâu. Chưa gì đâu. Chưa gì hết. Nó hôi hám nè. Plus it stinks. Your body, whole body stinks. No one can stand the sight of you. Người ta nhìn người ta tởm. Yes. I seriously doubt if some individual deliberately got leprosy so that the sheriff can speak on it. Very unlikely that he deliberately contracted it for that reason. More likely he just had it, and because he had it, and he was a monk, that sheriff put a pity on him. Doubt it was manipulated, self-manipulated in a sense. Is what you're suggesting we do. Probably won't work anyway. The message here is that when you go into the extreme suffering or like leprosy, when everything's so hopeless, you encounter the Dharma, it can help you transcend all suffering. Cái câu chuyện này, ý nghĩa câu chuyện này là khi quý vị có những cái trường hợp mà quý vị chịu cực kỳ đau khổ, cái thọ đó, you go to feeling, you can go to extreme of suffering, extreme suffering. Feeling can cause extreme suffering. Cái thọ nó tạo quý vị cái cực đau khổ, cực đau đớn. Gặp trường hợp như vậy, cái pháp cũng thể giúp quý vị đắc giải thoát hơn nữa. The Dharma can liberate you on the most extreme suffering. That's what it means. Yes, I have another convert. Có một người thứ ba rồi. You see? Is it clear? Trong cái cực kỳ đau khổ đó là ai đau khổ? In the extreme suffering, who's suffering? The self, the ego is suffering. Ngã mới đang khổ. Chính lúc đó là cái lúc mình có thể chuyển nó được. That is when it's most opportune for you to go and turn it around. Okay? So far so good? Okay? All right. Tiếp tục ha. 47. So the 5 skandhas are, ngũ uẩn là gì? Form, feeling, cognition, formation, and consciousness. 5 cái lớp là cái gì? Lớp của sắc, thọ, tưởng, hành, thức. Memorize it. Get to know yourself. Nhớ cái này giống như nhìn thấy cái kính, nhìn cái soi kính là mình. So far, so good? Yes. What does it mean by formation differently from the form? Formation is quite different from form. We go into that. Cái hành nó khác cái sắc. Okay. Say, number 48. Number 88. What is form? What is a form skandha? Cái sắc uẩn là cái gì? Okay. Nói cái khác. Cái ngã cái gì đó, nó thấy một cái thân. Your body, the form has shape. Nó có một cái hình tướng, có thể đụng được và nó có thể cản trở được. Okay. Cái sắc á, the form can be seen, touched and creates obstruction. Questions? More than that, nó còn có một cái giả tượng khác nữa. It gives you feeling of solidity. Nó còn cái giả tượng nó rất là đặc biệt nữa là nó khiến quý vị có cái cảm tưởng nó có đặc. Nó đặc ở trong.
this is solid. You see, nó có sắc, rồi nó có đặc ở trong, right? It's not like thin air. Không phải không khí, nó không có gì trong hết. Còn nó có cái đặc, có chất đặc ở trong. Solidity, not mass, solidity. Give you a feeling of solidity, cho một cái ấn tượng nó đặc. Your body has a feeling of solidity. Cái xương mình nó có ấn tượng, nó đặc, right? That's what form is. Okay? Form has a shape and a feeling of solidity. Thành cái sắc nó có hai cái đặc biệt, hai cái đặc tính. This is very important. Sắc nó có hai cái đặc tính là có cái hình tướng, there's a shape, and there's a feeling of solidity. Và có một cái ấn tượng là nó đặc. Nó không phải nó trống ở trong. Is it clear? So, for example, your ego, bởi nói cái khác, cái ngã cái gì là sao? You look yourself in the mirror, có nhìn soi gương, what do you see? Very pretty face, mặt đẹp trai ha, right? And đô con, right? Why are you laughing at me? It's true. Anna, control yourself. I'm trying to convey. I'm trying to describe it to you. Cái gì cũng có ở đây, cái gì khổ ghê, cái gì mà có nhiều người cũng có mặt ở đây, họ học trò thầy cười khúc khích, người ta sao thầy mà trong lỗ bịch như vậy? Okay, the people are not here. You know, you missing out on the fact that Master looks so ridiculous, trying to convey solidity and form. Okay, so far so good. You see, there's a form. That's why you comb your hair. Thành cái gì phải chải chuốt tóc nè. You dress yourself, mặc áo cho nó đẹp nè. Huh? And you wear shoes and you walk funny. Oh, let me see that. Huh? Like Shana's friends. Huh? Okay? Is that clear? Cái ngã mình nó thấy có cái thân. We are very attached to our body form, aren't we? Cái ngã mình nó có cái ngã tại mình thấy cái thân mình phải nuôi dưỡng nó, that we need to cherish. Agree or disagree? This beautiful voice we have, manly voice we have. Như vịt đực vậy. All right? Is that clear? There's a nice form, there's a nice shape that is desirable, right? That's the ego. Đó là cái ngã của mình. So far, so good? Like Shana says, he's cute, he's so cute. Okay? But it's still cute. That's an attachment to form. That's the ego right there. Thành cái ngã, nó thích cái sắc. Not only yourself, but others. Cái ngã đặc biệt nhưng mà nó thích cái sắc người khác nữa. Yes? You should not look surprised. Okay? This form here is subject to production and extinction. Cái sắc này á, nó có sinh có diệt. Oh yeah. You age and you look ugly. You lose your beauty. Mình già, mình xấu đi. You're no longer attractive. It's correct business. Yeah. You never stop. Nhìn thấy không? Cái sắc đó, nó sẽ tàn tạ. Cái sự thật của cuộc đời mình là vậy. This is the truth of our existence. Our beauty fades. Yeah? So far so good? This is the ego right there. And that's the ego. Oh my God, I don't like this. They're willing to pay anything. Yeah, they pay anything. Michael Pores, scrubbing the face with stupid things. Oh my God. Anything that prolongs this illusion of a beauty.
for self. Big business. Cái sắc nó tuyệt vời như vậy. So far so good. And this form here arises from the five roots. Cái sắc này á, nó được tạo ra, nó được khởi ra bởi cái 5 căn của ngũ căn của mình. The eyes, the nose, the ears, the hands, and the mouth. Ngũ căn của mình là mắt, tai, mũi, họng, thân. Mắt, tai, mũi, họng, thân. So far so good. That's a form. Tại nếu mình không có cái ngũ căn đó, mình không thấy cái sắc được. We cannot see the form. We only see form through the five roots. Mình chỉ thấy cái sắc qua cái ngũ căn của mình. So far so good. Okay? And created from accumulation union. Theo cái lý thuyết là nói là do cái sự chồng chất và cái sự phối hợp. Questions? Ai thắc mắc gì không? Origin five roots. Ví dụ ngũ căn là cái gì? This is why. Bởi vậy. This is why. Okay? This is why. People wear perfumes. Bởi vì người ta mới sức nước hoa. They put on fragrance. They put on foundations. Mình trét son. You go to wash and blow. That's a new trend nowadays in shopping centers. No more haircuts, just wash and blow. You don't know? Oh, where have you been? It's big business nowadays. Haircuts takes too long. Just wash and blow. Yeah. You have a date tonight? Go wash and blow. The hair. Never heard this before. And how you do? Look up on the I've seen places in college. That's all I do. And you go to the salon, say, do me. Excuse me. Huh? That's the ego. Có những cái khía cạnh của cái bản ngã. Okay? You find it funny, huh? It is scary. It's scary. For me to do it, yeah, I know what you mean. I have a private life too. Okay, give me a break. Mấy người chọc quê thầy nói thầy làm thấy còn khiếp luôn á, thầy có cuộc sống tư nhân của thầy giỡn hoài. Give me a break. I only speak Dharma 2 hours a day, that's it. Thầy làm việc 2 tiếng đồng hồ thôi. Give me a break. Okay, you see that? Cái ngũ căn. This is how wonderful the ego builds itself up. Thầy quý vị thấy cái ngã mình nó dễ sợ không? Nó có đủ cái phương tiện, đủ cách hết á, để nó phối hợp lại, nó tạo một cái ấn tượng. It creates an illusion of something called desirable. Okay? Before I met Shana, I was into shoes. Lúc mình trước khi gặp cô Shana, thầy thích giày. Okay? Because I can't look at, being a monk, I cannot look at people's face. I can look at the shoes, it's the safest. Lúc thầy đi học, lúc mà thầy tu, thầy không thấy cái phương pháp tu của người Tàu, người ta không cho phép quyền nhìn mặt. Okay? The Chinese, unlike the Vietnamese, mấy người Việt Nam thì nhìn nhau, nhìn trọc và nhìn thẳng vào mắt nhau. The Vietnamese, the monks and nuns, they look into each other's eyes. The Chinese, we don't do that.
Cái người Việt Nam á, người thầy tu sĩ Việt Nam mà nhìn chồng chọc vào nhau à. Okay. How Americans? Okay, I'm not talking Americans. I don't know Americans. I don't understand America. America is too complicated for me. So, with the Chinese system, they avoid, they glance at you and look like that. Okay, he only glance at you. He just brush over you and then look down. Okay, so look down like this. So I was doing that so I can pay attention to the shoes. Thành khi mà phát người tàu thì liếc một cái xong nhìn xuống đất cái gì? Nhìn xuống đất thì chỉ tiện nhất là thấy cái giày người ta. You look at the shoes. And I said, wow, nice shoes. Thì trước thầy chuyên môn này nhìn giày. I like it when people wear nice shoes. The things we must do. Okay. Now with Shana, after I know Shana, I know about skincare products. Now I start paying attention at airports. Trước tôi thích nhìn dài, bây giờ thích nhìn chỗ chân lông, và thì cái chân lông nó to chừng nào. I want to see how big of a pores you have. Oh my God. Okay. It's horrible. And not only shoes, nice pedicures. Okay, next, feeling skanda, sự nhi là cái thọ uẩn. Okay, you have feelings because the external stimuli. Cái thọ cái gì nó xảy ra tại vì cái gì thọ cảm được từ bên ngoài nó vào trong. There's an invasion. Is it clear? Mình bị xâm lăng. We invaded. Okay? And the invasion creates a reaction. Khi mà bị xâm lăng như vậy, mình có một cái phản ứng. A feeling of pleasure or pain or neutral. Thì cái thọ cảm nó có thể là nó thích thú, hoặc là nó khổ sở, đau đớn, hoặc là nó vô ký. So far, so good. Okay. Thật ra cái thằng nhỏ nó nói what are you doing? Cái thằng nhỏ nó chạy nó nói cái thằng nhỏ chùa có thằng nhỏ nó chạy nó nói there's a boy around the temple. He said what are you doing? Hey, how are you doing? What are you doing? What are you doing? Okay. When he gets a bit older, how are you feeling? How are you feeling? Kim điện khói vậy sợ. See, thằng nhỏ nó còn kẹt vào cái sắc. Mới bắt đầu nó mê mùi hơn một tí, bắt đầu how are you feeling? The boy is still confused by form. That's why he asks, what are you doing? What are you doing? When he becomes even more confused, he starts asking, how are you feeling? How are you feeling? Advanced confusion. You think it's funny? Is that how you ask about yourselves? How are you feeling? How do you feel? How do you feel? How do you feel? How do you feel? That's confusion. You reinforcing confusion, delusion. Người nói tôi là lịch sự, không có đâu, cái vị đang tạo thêm cái ấn tượng của cái mê muội. Yes. It's just you reminded me in Korean language we say just hello, but we don't ask how are you. But in English you always ask how are you. Is it worse that you always ask how are you? Because you ask how you feel, right? Yeah. Oh, it's worse. How you feel? How do you feel? How you feeling? Scary, huh?
That's what Anna calls civility, politeness. This is how confused Mexicans are. And Vietnamese, and Chinese, and Filipinos. Yes. Feelings and sensations are closely related, is that correct? Huh? What? Correct. That feelings and sensations are closely related. It's the same thing, basically. The sensations like the sense data, like you see a visual stimulation or you feel or hear something. Yeah. It's usually associated with the feeling, right? Yeah. Both of those are aspects of the feeling, skandha. Yeah. You call it whatever, but basically it's the feeling skandha. How you react, the impression you get from the external stimuli. Cái thọ là cái mà cái vị thọ cảm khi mà nhận từ bên ngoài nó vào. Okay? And it has a nature of pleasant, unpleasant, or neutral. Okay? Nó tạo một cái dữ kiện mình thấy là mình thích hoặc mình ghét hoặc là mình chưa quyết định được. You know, fascinating. That's you. Okay? So you listen to Master's Dharma who criticizes your teacher. It's unpleasant. He criticizes kimchi. It's unpleasant. Okay? That's feeling. That's a feeling skandha. Mình thấy không? Cái cảm tưởng, cảm thọ mình đó, nó mình cả ngày, all day we feel, we react, we create feelings. Cả ngày mình đi từ cái cảm giác tới cảm giác khác. Cái cảm thọ là tới cảm thọ khác. See, all day, this is how we function. Feeling to feeling to feeling to feeling, rejection or approval, rejection or approval, I'm not sure. Rejection, approval, rejection, approval. Pleasant, unpleasant, suffering, pain, pleasure. And guess what? Let me conclude. The majority of the time, what happens? Và thầy, trước khi thầy chấm dứt, thầy muốn chấm dứt với cái câu này. What happens at the majority of the time? Đa số cái cảm giác quý vị ra sao? Bad feelings. Đại đa số quý vị cả ngày nó thấy khổ sở. Yes or no? Isn't that depressing? I'm glad I'm a monk. Yes. Question from the internet. Yeah. You want to try to ask it yourself? Yes. I think she can. Yes. Yes. Yeah, I can see you too. Yes. Go ahead. Hello. Hello, Master. I'm just wondering, do people always have feelings as reactions to forms and then have thoughts after feelings? Or can there be feelings reacted by thoughts? Is that clear? Both. Both. Usually it's a big mess. It's a big mess. You first start out creating feelings from the external stimuli. That's a very good question, by the way. Okay? You get feelings from external stimuli, and once you have external stimuli, then it doesn't stop there. It kicks off another layer, a feeling that may be generated from your mental reaction to it, that creates more feelings on top of it. Okay? So it's a big mess. Within 1 second, you have about 1 million more messes from that initial feeling, by the way. That's how crazy it is, how fast things are. Good question. Does it help with the question? Does it answer? Okay. So it's layers on top of layers. It's not necessary for
I give you only a simplified picture of you have something from the outside coming in, creating a feeling. Well, actually, it's only a starting point. Once it's there, it kicks off a chain reaction within, that is too numerous to even list out. That's how fast it is with these skandhas. Okay? That's why you can't even see it. You cannot possibly see it yourself. Okay, thank you, Master. You're welcome. Thank you for asking the question. Cái câu hỏi rất là thú vị. Hỏi là vậy cái thọ đó nó tạo ra vì ở ngoài tới là tại vì cái tư tưởng nó khởi lên từ đó. Thầy nói nó tạo cả hai bên luôn. Thiệt ra ở ngoài nó chạy vào. Ok. Chẳng hạn cái cảm giác mà quý vị rờ vào như vậy, cảm thấy nó lạnh khó chịu, ok, thì cái đó là mới cái bước đầu thôi. Khi cái thọ giác mình thấy mình khó chịu một cái rồi, bắt đầu đó nổi trong cái giây phút thôi đó, nó tạo ra một vàng cái thọ giác khác nữa, một vàng cái phản ứng khác nữa. Thành nó phức tạp như vậy, nó rất là phức tạp. Thành ra thầy nói mà cái cảm thọ đó là một cái cách trình bày nó rất là giản dị. Quý vị thấy thiệt ra nó chằng chịt, nó rối như tơ vò. Quý vị không thể nào biết đầu đuôi chỗ nào hết. It is so interwoven, you don't know where the beginning or the end is anymore. In split seconds, nổ trong một giây, một phút thôi, nó loạn sang ngầu hết. Quý vị cũng thể thấy được nữa. Nó khiếp như vậy. Okay? That's how fascinating the feeling skandha is. So far, so good? Isn't that cool? Làm sao thầy hỏi cái việc làm sao mà người học giả ta thấy được cái gì này? Let me ask you, the way I describe it to you, the chain reaction happens so fast, so quickly. How can possibly the psychologists and neurologists see it? They can't see it. Họ thấy không kịp. They can't measure it. Isn't it fascinating? That's how scientific we are. Without scientific instruments. Khiếp như vậy. Okay. Transference. Thank you. Sorry for going over time. Ngày này nó hơi nhiều thì